Hơn nhiều cái mà dinh nữa. Nó ngọt thịt không? Nó chơi hoài à, có cái ăn thịt ngon mà luôn. Nó chiên thù cũng ngon á. Nướng chiên thì cái da ăn không có được cái da. Sao vậy? Da bỏ gì vậy? Da nó đó. Đen. Vậy hả? Nó bỏ da chứ. Để nó làm. Mary had a little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near. And waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary did appear. Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried.
Cá này nấu chưa mà cá mè dinh rồi. Cá bự, không cá bự. Cá bự. Nó nữa xong thì. Cái mấy lần thôi. Cái mở rồi. Đi. Nè cái thằng trong nhà chồng. Thằng nó giành đẻ. Giành gì giữa trời mà cười giành giành. Thằng giành đẻ. Thì đấy giành đẻ thiệt mà. Còn nó đúng luôn nó tay xong cười giành giành. Là phải lấy miếng dừa đốt lên tạm nhóc miếng dừa đâu đó ngoài bà nội đó. Đem vô đây hả? Ừ. Đàn hậu nó đem miếng dừa vô chi dưới trời ngự cái ăn cơm cá nào không ấp ra chuối là sống ấp ra chuối luôn hả? Ừ. Họ biết gì mua miếng cái bạc nướng. Cái bạc nướng là ngon. Ốp cái chuối mà nó đèn nó dạng gì đó. Nó khét luôn á. Ừ. Quá bự. Hồi cháy cái lá chuối hơi thang là cháy vậy. Còn cái cha ốp lá chuối nướng còn dữ nữa. Cái cha hả? Ừ. Không có cá gì mà ăn bổ bằng cá nướng hết chứ. Nướng ăn bổ. Cá. Ừ. Cái bụng đó. Bụng còn lớn. Ừ. Ừ, cũng. Ý là để dựng cạnh lên đốt hồn. Cái gì để lâu, sợ nín để lâu. Cái gì mãi không mở. Cái này trời mát không? Nắng ghê luôn, cháy già luôn mát. Ghê. Nắng cháy già luôn. Là nắng nóng. Nắng nóng cái trời lạnh. Cái trời mát. Không có gió. Đi vô thì nắng nóng.